Ngồi. Nằm. Ngồi. Chào. Ngồi. Ngồi. Yên. Chàng trai thích ăn lương khô. Wow. Thơm chưa? Ngửi ngửi ngửi. Wow. Thơm chưa? Cũng là thơm luôn. Thơm ngửi. Ngon quá. Bữa trưa của hai ba con. Này, lương khô. Bi muốn ăn tạm lương khô, lấy sức để chiều còn về. Hai ba con. Ngồi. Nằm. Ngồi. Chào. Ngồi. Nằm. Chào. Hai chân lùi. Trước. Ngồi. Hai chân